Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh YouTube của The IELTS Workshop. Mình là Trung Hiếu, hiện tại đang là giáo viên tại The IELTS Workshop. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi phân tích các câu trả lời trong phần IELTS Part 3 với chủ đề đó là Ambitions. Ok, so let's get to it. Với chủ đề Ambitions này, chúng ta sẽ có 4 câu hỏi, bao gồm những câu hỏi như sau. What ambitions do children usually have? Why are some people very ambitious in their work? Why don't some people have dreams? And how do people balance work and life? Với 3 câu hỏi đầu tiên về tham vọng hay là ước mơ của mọi người thì rất khó để chúng ta có thể đưa ra một câu trả lời chính xác với từng trường hợp. Thế nên cá nhân mình sẽ luôn đưa dạng câu trả lời đó là tôi không biết, tôi không chắc chắn, hay là có thể có rất nhiều trường hợp khác nhau cho vấn đề này. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ không chỉ dừng lại ở I don't know hay là I'm not really sure, mà chúng ta nên đi sâu hơn. Chúng ta sẽ có một số những cái mẫu câu chúng ta có thể nói theo hướng đó, bao gồm đó là I'm not really sure, I think the answer would vary, I can't say for sure, there is a lot of possibilities, hoặc là there's a lot of reasons contributing to this. Tuy nhiên, chúng ta cũng sẽ không chỉ dừng lại ở câu trả lời bằng việc là nói tôi không biết hay là tôi không chắc chắn, mà đương nhiên các bạn vẫn sẽ phải đưa ra những nhận định của bản thân, và các bạn có thể phát triển câu trả lời của mình bằng cách nói về một vài trường hợp tiêu biểu hoặc là một vài những cái ví dụ các bạn có thể nghĩ ra. Ok, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng xem câu trả lời của mình nhé. It's really hard for me to say because they would vary among kids. But whatever they are, I believe the similarity between them is that they would be quite extraordinary, peculiar, or even out of this world, like aspirations to become a superhero, or to eat all food ever, or to time travel. Well, I'm not really sure why. I suppose the main reason is their desire for success. A lot of people strive for it, and in order to become successful, you need to have great ambitions. Like, you need to set goals that are a bit bold, and you have to have the determination to conquer them. And so that kind of resolution would make you seem ambitious. A lot of possible aspects could contribute to it. Those people might have failed too harsh too many times, so they lost all hope and desire to keep dreaming, or they might have been educated to be realistic and accepting things as they are. Đến với câu hỏi cuối cùng, cá nhân mình thấy đây là một câu hỏi không quá sát với chủ đề về ambition. Thế nên với những câu hỏi mà các bạn nghĩ là nó hơi unexpected như vậy thì chúng ta sẽ có thể có một số những fillers đưa vào để các bạn có thời gian suy nghĩ cũng như là trả lời một cách nó tự nhiên. Ví dụ như this question is out of the blue, this is a tricky one, hoặc là I haven't really thought about this matter. This question is out of the blue, but personally I think it's the matter of priority. I don't think we can keep things balanced at all times. And in different parts of our lives, we have to prioritize different things. So I think in certain periods, we could spend more time on one thing over the other. So ultimately, it will go down to whether you can manage to prioritize both your work and your life, but in different phases over the years. Vậy vừa rồi chúng ta đã cùng đi qua những câu trả lời mẫu của mình cho phần IELTS Speaking Part 3, chủ đề Ambitions. Mình rất hy vọng các bạn có thể học được một số những điều thú vị thông qua video này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hãy nhớ like, share và subscribe các channels của The IELTS Workshop để đón xem thêm những nội dung thú vị nhé. Và trong năm 2022 này, hãy cùng The IELTS Workshop nhẹ nhàng cán đích IELTS. Cảm ơn mọi người, and I'll see you guys next time.